Đêm giao thừa, pháo hoa bắt đầu đếm ngược. Mọi người xung quanh cười nói, tin nhắn chúc mừng năm mới đến liên tục. Và giữa tất cả những âm thanh đó, có một khoảnh khắc rất nhỏ khi người đàn ông im lặng nhìn vào màn hình điện thoại. Anh ta không nhắn cho ai, nhưng trong đầu lại hiện lên một cái tên. Mọi người không còn ở đó nữa. Điều kỳ lạ là cả năm anh ta có thể không nghĩ đến cô ấy nhiều, có thể bận rộn, có thể đã quen người mới, có thể tỏ ra hoàn toàn ổn. Nhưng đúng khoảnh khắc chuyển giao năm cũ sang năm mới, ký ức ấy lại trồi lên. Tại sao? Tại vì đàn ông thường nhớ người yêu cũ vào đêm giao thừa. Là vì còn yêu? Hay vì cô đơn? Hay là vì bộ não của chúng ta có một cơ chế mà ít ai nhận ra? Nếu bạn từng nhận được một tin nhắn lúc 0001 giây, hoặc chính bạn từng cầm điện thoại lên rồi lại đặt xuống, thì có lẽ điều bạn sắp nghe không chỉ là câu chuyện của một người. Đêm giao thừa không chỉ là một thời điểm trên cuốn lịch, mà nó là một ranh giới, một đường kẻ vô hình giữa đã qua và sắp tới. Và bộ não con người rất nhạy cảm với những ranh giới như vậy. Chúng ta có thể sống vội suốt cả năm, chạy theo công việc, chạy theo mục tiêu, chạy theo những điều cần chứng minh. Nhưng khi đồng hồ bắt đầu đếm ngược thì não buộc phải chậm lại. 10, 9, 8. Đó không chỉ là đếm số mà đó là khoảnh khắc tổng kết. Trong vài giây ngắn ngủi, bộ não tự động làm 3 việc. Nó nhìn lại, nó so sánh và nó đánh giá. Năm vừa rồi, mình đã có gì? Mình đã mất gì? Ai đã ở cạnh mình và ai đã rời đi? Với phụ nữ, cảm xúc thường được xử lý dần dần theo thời gian. Nhưng với nhiều đàn ông thì cảm xúc bị trì hoãn. Họ không ngồi phân tích mỗi khi chia tay. Họ không kể lể mỗi khi nhớ. Họ tiếp tục sống, tiếp tục bận rộn, tiếp tục tỏ ra ổn. Cho đến khi gặp một mốc thời gian lớn. Và giao thừa là mốc lớn nhất trong năm. Tâm lý học gọi đó là hiệu ứng cột mốc thời gian. Những điểm đánh dấu như năm mới, sinh nhật, kỷ niệm khiến con người tự nhiên bước vào trạng thái tự phản chiếu. Nói đơn giản hơn là đêm giao thừa buộc bạn phải nhìn lại cuộc đời mình. Và khi nhìn lại, những mối quan hệ từng quan trọng sẽ nổi bật hơn tất cả. Không phải vì chúng hoàn hảo, mà vì chúng từng khiến cho bạn cảm thấy mình không cô độc. Trong tiếng pháo hoa, trong ánh sáng rực rỡ của thành phố, cảm xúc thật thường dễ lộ diện hơn bình thường. Một người đàn ông có thể không nhớ cô ấy vào một tối thứ ba bình thường. Nhưng vào đêm giao thừa, khi cả thế giới nói về bắt đầu mới, thì não anh ta lại hỏi một câu rất cũ. Năm nay mình sẽ bước sang mà không có cô ấy thật sao? Và chính câu hỏi đó khiến ký ức quay lại. Không ồn ào, không kịch tính, chỉ là một khoảnh khắc im lặng giữa tiếng pháo hoa. Nếu bạn từng thấy một người đàn ông trầm lại đúng lúc giao thừa, có thể anh ta không buồn vì hiện tại. Anh ta chỉ đang đối diện với quá khứ, mà suốt cả năm anh ta chưa thật sự nhìn thẳng vào. Có một điều mà ít người nói ra. Đêm giao thừa, dù ở giữa đám đông, vẫn có thể là khoảnh khắc rất cô đơn. Bạn có thể đang cười, có thể cụng ly, có thể đăng story chúc mừng năm mới. Nhưng khi đồng hồ điểm 00 và mọi người bắt đầu ôm nhau, nếu không có một người đặc biệt ở bên cạnh, thì khoảng trống đó bỗng trở nên rõ ràng hơn bình thường. Với đàn ông, cảm giác cô đơn thường không được gọi tên. Nó không phải là nước mắt, không phải là than thở, nó chỉ là một sự lặng đi rất ngắn. Và chính sự lặng đi đó kích hoạt một cơ chế thú vị trong não. Khi con người cảm thấy thiếu kết nối, não sẽ tự động tìm kiếm ký ức về những lần từng được kết nối sâu sắc. Nói theo một cách khác, cô đơn khiến cho bộ não mở lại thư viện cũ. Và điều đặc biệt là bộ não không phát lại toàn bộ bộ phim. Nó chỉ chọn những cảnh đẹp nhất. Những lần cãi nhau, những đêm im lặng, những tổn thương khiến cho hai người xa nhau. Não sẽ làm mờ chúng. Nhưng khoảnh khắc cô ấy từng đứng cạnh anh ta dưới pháo hoa năm nào lại hiện lên rất rõ. Đó gọi là hiện tượng tô hồng ký ức. Khi hiện tại có một khoảng trống, não sẽ chỉnh màu quá khứ cho ấm hơn. Không phải vì quá khứ hoàn hảo, mà vì nó từng khiến ta cảm thấy được thuộc về. Và giao thừa là thời điểm thuộc về trở thành nhu cầu mạnh nhất. Ai cũng muốn bước sang năm mới mà không cảm thấy một mình. Vậy cho nên khi không có ai để nắm tay, não sẽ tìm lại cảm giác từng có người nắm tay. Đó là lý do mà nhiều người đàn ông không nhớ người yêu cũ suốt cả năm.
Nhưng đúng khoảnh khắc chuyển giao, ký ức đó lại sống dậy. Không phải vì họ quên lý do chia tay, mà vì cảm giác được yêu luôn mạnh hơn ký ức về mâu thuẫn. Và còn một điều nữa, đó là khi chất tạo cảm giác hạnh phúc giảm xuống vì cô đơn, não sẽ tìm những ký ức từng kích hoạt dopamine cao. Mà tình yêu là một trong những nguồn dopamine mạnh nhất. Vậy cho nên trong khoảnh khắc pháo hoa sáng lên, nếu tim anh ta trùng xuống một nhịp, không phải vì anh ta yếu đuối, chỉ là vì bộ não đang cố lấp đầy một khoảng trống bằng thứ từng làm cho anh ta ấm lên. Nhưng đây là điều quan trọng. Ký ức được gọi lại trong cô đơn không phải lúc nào cũng là sự thật trọn vẹn. Nó là phiên bản đã chỉnh sửa. Và nếu anh ta nhắn tin vào 0001 giây, thì có thể đó không phải là quyết định của một người tỉnh táo, mà là phản xạ của một người vừa chạm vào cảm giác trống rỗng. Đêm giao thừa không tạo ra tình yêu cũ, nó chỉ làm nổi bật những gì chưa được xử lý. Và khi pháo hoa tắt, cảm xúc ấy cũng có thể lắng xuống nhanh hơn chúng ta tưởng. Có một điều rất thật, đêm giao thừa không chỉ là nhớ, mà nó là so sánh. Trong khoảnh khắc bước sang năm mới, não tự nhiên đặt hai khung hình cạnh nhau. Năm cũ và năm sắp tới. Hiện tại và quá khứ. Đàn ông có thể không nói ra, nhưng họ tự hỏi rất nhiều. Năm nay mình đã đi được bao xa? Mình có đang ở nơi mình muốn không? Ai đang ở cạnh mình lúc này? Và nếu câu trả lời chưa khiến cho họ hài lòng, thì não sẽ tìm về một phiên bản từng khiến họ cảm thấy đầy đủ hơn. Và điều nguy hiểm là thế này, hiện tại luôn phức tạp. Một mối quan hệ hiện tại có thể có mâu thuẫn, có áp lực, có những điều chưa rõ ràng. Nhưng ký ức thì đơn giản. Ký ức đã kết thúc, không còn cãi nhau, không còn trách móc, chỉ còn những đoạn đẹp nhất được lưu giữ lại. Đó là lý do khi so sánh giữa một hiện tại còn đang dang dở và một quá khứ đã được chỉnh sửa. Quá khứ thường thắng. Không phải vì nó tốt hơn, mà vì nó gọn gàng hơn. Trong tâm lý học có một xu hướng gọi là thiên lệch hoài niệm. Con người có xu hướng nhớ về quá khứ theo cách khiến cho họ cảm thấy mình từng hạnh phúc hơn thực tế. Đặc biệt là khi hiện tại chưa ổn định. Vào đêm giao thừa, cảm giác bắt đầu lại, khiến sự thiếu hụt trở nên rõ hơn. Nếu năm mới bắt đầu mà anh ta vẫn một mình, thì não sẽ tự hỏi, vào năm ngoái giờ này mình đã khác không? Và nếu ký ức trả lời rằng năm ngoái mình có cô ấy ở bên cạnh, thì cảm giác mất mát sẽ mạnh lên một nhịp. Nhưng đây mới là điều thú vị. Nhiều khi đàn ông không thật sự nhớ cô ấy, họ nhớ cảm giác mình khi ở cạnh cô ấy, nhớ phiên bản của chính mình lúc đó. Giao thừa không chỉ làm nổi bật người đã rời đi, nó làm nổi bật câu hỏi sâu hơn. Mình có còn là người được yêu như vậy không? Và nếu hiện tại chưa cho họ cảm giác đó, thì quá khứ sẽ trở thành nơi trú ẩn tạm thời. Một nơi an toàn, một nơi quen thuộc, một nơi đã từng chứng minh rằng mình có thể được yêu. Nhưng quá khứ chỉ là ký ức, nó không phải là lựa chọn cho năm mới. Và đó là lý do mà nhiều người đàn ông có thể nhớ rất nhiều vào đêm giao thừa, nhưng sáng mùng 1 lại trở về bình thường. Không phải là vì họ giả vờ, mà vì làn sóng cảm xúc đã qua đỉnh. Nhiều người nghĩ, nếu một người đàn ông nhớ người yêu cũ vào đêm giao thừa, chắc là anh ta còn yêu. Nhưng sự thật phức tạp hơn như vậy. Điều anh ta nhớ không phải lúc nào cũng là cô ấy. Anh ta nhớ cảm giác mình khi còn ở trong mối quan hệ đó. Nhớ cảm giác được mong chờ một tin nhắn lúc 23 giờ 59 phút. Nhớ cảm giác có người hỏi là anh đang ở đâu. Nhớ cảm giác có ai đó đợi mình bước sang năm mới cùng. Tình yêu không chỉ là một người, nó là một phiên bản của chính mình. Phiên bản biết quan tâm, biết chờ đợi, biết lên kế hoạch cho tương lai, biết háo hức trước những điều nhỏ nhặt. Khi chia tay, người ta không chỉ mất một người, mà họ mất một phiên bản của chính mình. Và đêm giao thừa, khi tất cả mọi người đều nói về năm mới, khởi đầu mới, hy vọng mới, thì não sẽ tự hỏi là mình còn là người của những hy vọng đó không? Nếu hiện tại chưa có ai khiến anh ta rung động đủ sâu, thì khoảng trống đó sẽ hiện ra rất rõ. Và trong khoảnh khắc ấy, quá khứ trở thành tấm gương. Không phải để quay lại, mà là để so sánh. So sánh giữa mình của bây giờ và mình của khi còn yêu. Có những người đàn ông không thật sự muốn quay lại, nhưng họ muốn được cảm thấy như ngày xưa. Muốn được ai đó chờ đợi, muốn được ôm, muốn được ở bên cạnh đúng lúc pháo hoa nở, muốn được có một bàn tay để nắm.
và đêm giao thừa khuếch đại nhu cầu được thuộc về. Và khi nhu cầu đó chưa được đáp ứng ở hiện tại thì não sẽ tìm về nơi từng đáp ứng nó. Nhưng đây là điều quan trọng. Ký ức không phải là lời mời quay lại. Nó chỉ là dấu hiệu rằng một phần trong anh ta vẫn đang tìm kiếm sự kết nối sâu sắc. Nếu anh ta nhắn tin lúc 0001 giây, có thể không phải là vì anh ta muốn bắt đầu lại, mà vì trong khoảnh khắc đó anh ta nhớ mình từng là người được yêu và nhớ cảm giác đó. Sự khác biệt rất lớn. Nhớ một người không đồng nghĩa với muốn xây lại một mối quan hệ. Đôi khi đó chỉ là nỗi nhớ về một phiên bản đã từng ấm áp hơn của chính mình. Và khi pháo hoa tắt, khi tiếng cười lắng xuống, anh ta có thể tự hỏi là năm mới này mình sẽ tiếp tục sống trong ký ức hay trở thành một phiên bản đáng được yêu lần nữa. Đó mới là câu hỏi thật sự. Có một điều thú vị về cảm xúc. Nó có đỉnh và nó có đáy. Đêm giao thừa là một đỉnh cảm xúc tập thể. Âm thanh lớn, ánh sáng mạnh, sự đếm ngược đồng loạt, những cái ôm, những lời chúc. Tất cả những yếu tố đó làm hệ thần kinh hưng phấn hơn bình thường. Cảm xúc cũng được đẩy lên cao hơn mức nền. Trong trạng thái đó, não dễ truy cập những ký ức gắn với cảm xúc mạnh. Tình yêu cũ từng có cảm xúc mạnh, vì vậy nó dễ được gọi lại. Nhưng rồi khi pháo hoa tắt, mọi người về nhà, không khí lắng xuống. Sáng mùng 1 đến với một nhịp chậm hơn, cảm xúc trở về mức ổn định, lý trí quay lại, và lúc này bộ não bắt đầu cân bằng. Những lý do chia tay không còn bị làm mờ, những khác biệt từng tồn tại hiện ra rõ hơn, những thực tế mà đêm qua bị che phủ xuất hiện lại. Đó là lý do mà nhiều người đàn ông có thể nhớ rất nhiều vào đêm giao thừa và có thể cầm điện thoại lên, có thể gõ vài dòng, nhưng sáng hôm sau lại im lặng. Không phải vì họ giả vờ, mà vì làn sóng cảm xúc đã qua đỉnh, và khi cảm xúc lắng xuống, họ nhìn mọi thứ thực tế hơn. Đây là câu hỏi nhiều người thắc mắc. Tin nhắn lúc 0001 giây, chúc em năm mới vui vẻ. Chỉ vậy thôi. Nhưng phía sau nó có thể là 3 khả năng khác nhau. Khả năng thứ nhất, đó là một khoảnh khắc yếu lòng. Anh ta không ghét bạn, không muốn làm bạn tổn thương. Chỉ là trong khoảnh khắc chuyển giao, anh ta nhớ một cảm giác từng rất thật. Khả năng thứ hai, anh ta chưa thật sự khép lại. Không phải vì còn yêu sâu đậm, mà vì vẫn còn điều chưa xử lý trong lòng. Giao thừa làm những điều chưa hoàn tất nổi lên rõ hơn. Và khả năng thứ ba, anh ta cô đơn hơn anh ta nghĩ. Và trong danh sách những người từng khiến anh ta cảm thấy ấm áp, bạn là cái tên dễ nhớ nhất. Nhưng đây là điều quan trọng. Một tín hiệu, một tin nhắn đêm giao thừa không phải là lời hứa cho cả năm mới. Nó là cảm xúc của một khoảnh khắc. Và khoảnh khắc không phải là lúc nào cũng đại diện cho ý định dài hạn. Vì vậy câu hỏi không nên là anh ta có còn yêu không? Mà nên là anh ta nhớ mình vì mình đặc biệt, hay vì mình là ký ức an toàn? Và sâu hơn nữa, anh ta muốn xây điều gì trong hiện tại, hay chỉ đang tìm lại cảm giác cũ? Đêm giao thừa làm con người ta mềm hơn. Nó mở ra những ngăn kéo mà suốt cả năm không đụng tới. Nó làm nổi bật những khoảng trống, những điều đã mất, những phiên bản cũ của chính mình. Nhưng năm mới không bắt đầu bằng ký ức, nó bắt đầu bằng lựa chọn. Một người đàn ông có thể nhớ người yêu cũ vào đêm giao thừa, nhưng người đàn ông trưởng thành sẽ không sống cả năm mới bằng ký ức đó. Anh ta sẽ chọn trở thành phiên bản đủ vững vàng để yêu lại, hoặc đủ bình thản để bước tiếp. Và nếu bạn nhận được một tin nhắn lúc 0001 giây, thì hãy nhớ, pháo hoa có thể rất đẹp, nhưng nó không kéo dài. Và điều quan trọng không phải là ai nhớ bạn vào khoảnh khắc chuyển giao, mà là ai chọn ở lại cùng bạn khi năm mới thật sự bắt đầu. Cảm ơn bạn đã ở lại đến cuối.